cơ bút của công chúa Liễu Hạnh. Thiên cơ chẳng dám nói ra, cơ duyên đã gặp thì ta đãi lòng. Ba màu đến độ suy vong, khi về gà gáy vầng hồng nổi lên. Cúc vàng rót chén rượu tiên, uống mà xem lũ đạo điên luân thường. Mèo lùi cao nắm kỵ cương, tương tàn cốt nhục nhiễu nhương là kỳ. Nhân gian mấy đồ hợp ly, đồng hoang nhuộm máu kinh kỳ tả tơi. Quỷ ma giao chiến khắp nơi, quỷ ở trên trời ma ở dưới hang. Cỏ cây non nước điêu tàn, quỷ nò ra hàng ma ấy mới thôi. Vậy rồng tạm tách làm đôi, bóng câu in dấu muôn đời nhuốc nhơ. Kể từ đồi ngủ nằm chờ, thầy tu mở nước bây giờ mới hay. Chẳng qua cũng giống quỷ Tây, ma tàn quỷ hết để ngày long hoa. Khi về gà gáy oa oa, khắp nơi là dãy can qua kinh trời. Quỷ ma đến lúc đi đời, phù nguyên trời đã đình ngôi sẵn sàng. Chó mừng tân chủ rõ ràng, bốn phương tấp nập lên đàn hồi hương. Long hoa muôn thuở biên cương, việc thường con cháu tiên rồng vẻ vang. Tại đền Ngọc Sơn, Hà Nội, 1983.